Triết gia Seneca từng đặt ra một câu hỏi khiến bất cứ ai trong chúng ta cũng phải giật mình. Hãy dừng lại một giây và suy ngẫm về điều này. Chúng ta đang hiện diện ở đây, trên cái hành trình kỳ lạ và đầy rẫy những biến số mang tên là cuộc đời. Chúng ta khao khát được sống trọn vẹn, sống sâu sắc và sống có ý nghĩa. Nhưng thực sự thì thế nào là sống tốt? Khi bạn ngồi đây cùng tôi hôm nay, hãy tưởng tượng chúng ta đang cùng nhau bước lên một con đường mòn. Một con đường không chỉ khai sáng mà còn trao quyền lực tối thượng cho tâm trí bạn, biến những trải nghiệm vụn vặt thường ngày trở thành suối nguồn của sự khôn ngoan. Chúng ta sẽ cùng lặn sâu vào thế giới của chủ nghĩa khắc kỷ, một triết lý cổ đại nhưng lại mang hơi thở nóng hổi của thời đại, nơi mà sự kiên cường, sự sáng suốt và bình an nội tại không phải là những món quà xa xỉ, mà là kết quả của việc thấu hiểu nghệ thuật sống. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn 10 chiến lược khắc kỷ đầy quyền năng, những vũ khí tinh thần có thể lật ngược hoàn toàn cách bạn nhìn nhận, tương tác và chèo lái con thuyền đời mình qua những cơn bão nếu bạn đã sẵn sàng để lột xác. Để học cách đứng vững như một tảng đá trước sóng gió cuộc đời và tìm thấy sức mạnh tĩnh lặng bên trong, thì bạn đã đến đúng nơi rồi. Trước khi chúng ta bắt đầu hành trình khai mở trí tuệ này, hãy dành một cái chạm nhẹ vào nút đăng ký để gia nhập cộng đồng của những người tư duy và tìm kiếm chân lý. Hãy nhớ rằng, mỗi phút giây trôi qua trong video này đều chứa đựng những viên ngọc quý của trí tuệ, nên đừng bỏ lỡ bất kỳ đoạn nào. Hãy đi cùng tôi đến tận cùng của sự thật. Chiến lược đầu tiên và cũng là nền tảng của mọi sự thông tuệ, chấp nhận sự vô thường như một phần tất yếu của định mệnh. Hãy thành thật với nhau nhé. Lần cuối cùng cuộc sống của bạn bị đảo lộn là khi nào? Có thể đó chỉ là một thay đổi nhỏ nhặt, như việc quán cà phê quen thuộc bỗng dưng đóng cửa, làm xáo trộn thói quen buổi sáng của bạn. Nhưng cũng có thể đó là những cơn địa chấn thực sự, một lá đơn sa thải được đặt lên bàn vào chiều thứ Sáu, một mối tình ngỡ là trăm năm bỗng dưng tan vỡ chỉ sau một dòng tin nhắn hay một lệnh điều chuyển công tác đến một thành phố xa lạ, nơi bạn chẳng có lấy một người thân quen. Cảm giác lúc đó thế nào? Khó chịu đúng không? Thậm chí là sợ hãi, hoang mang tột độ. Trong những đêm dài trằn trọc, tiếng kim đồng hồ gõ nhịp đều đều vào màng nhĩ. Bạn nằm đó, mắt mở thao láo nhìn lên trần nhà và tự hỏi, tại sao lại là mình? Tại sao mọi thứ đang yên ổn lại sụp đổ? Mình chưa sẵn sàng cho điều này. Đó là tiếng thét gào của cái tôi yếu đuối, đang cố bám víu vào sự an toàn giả tạo của quá khứ. Nhưng đây chính là lúc chủ nghĩa khắc kỷ bước vào, không phải với những lời an ủi sáo rỗng, mà với một gáo nước lạnh giúp bạn tỉnh ngộ. Nó dạy chúng ta rằng, những khoảnh khắc khó chịu đó, những cơn đau của sự thay đổi đó, không phải là chướng ngại vật để cản bước chân bạn, mà chúng chính là những cánh cửa, là cơ hội để trưởng thành, để học hỏi và để lột xác thành một phiên bản mạnh mẽ hơn, gai góc hơn. Hoàng đế La Mã Marcus Aurelius, một trong những triết gia khắc kỷ vĩ đại nhất lịch sử, người đã phải điều hành cả một đế chế trong giai đoạn dịch bệnh và chiến tranh triền miên, đã nói một câu để đời thế này: hãy chấp nhận bất cứ điều gì đến với bạn, như thể nó được dệt vào tấm vải định mệnh của bạn, vì điều gì có thể phù hợp với nhu cầu của bạn hơn thế. Hãy ngẫm sâu về hình ảnh này, tấm vải định mệnh. Góc nhìn này đầy quyền năng, nó hướng chúng ta nhìn cuộc đời mình như một bức tranh khảm, liên tục thay đổi và phát triển. Mỗi mảnh ghép mới, dù méo mó, dù sắc cạnh, dù mang gam màu tối tăm, đều góp phần tạo nên vẻ đẹp hoàn chỉnh của bức tranh tổng thể. Nhưng bạn đừng hiểu lầm nhé, chấp nhận sự thay đổi không có nghĩa là buông xuôi, không có nghĩa là nằm im, để dòng đời xô đẩy muốn trôi về đâu thì trôi. Tuyệt đối không, đó là sự dấn thân chủ động, đó là việc bạn đứng thẳng lưng, nhìn thẳng vào mắt của sự thay đổi với lòng can đảm, với sự cởi mở và tư duy sẵn sàng thích nghi, thay vì than khóc. Hãy tự đặt câu hỏi, sự việc này đến để dạy mình bài học gì? Làm thế nào mình có thể dùng chính nghịch cảnh này để mài giũa bản lĩnh? Đúng là đối mặt với sự vô thường rất đáng sợ, nhưng khắc kỷ trang bị cho chúng ta một tâm thế không chỉ để chịu đựng, mà là để phát triển rực rỡ. Nó dạy chúng ta tìm thấy sự ổn định ngay bên trong chính mình, thả neo vào những giá trị và phẩm hạnh cốt lõi. Để dù ngoài kia bão tố có điên cuồng đến đâu, tâm ta vẫn tĩnh lặng như mặt hồ phẳng lặng. Bởi vì sự trưởng thành chưa bao giờ diễn ra trong vùng an toàn. Cây sồi già chỉ cắm rễ sâu vào lòng đất khi nó phải chống chọi với những cơn gió dữ. Và chính trong những khoảnh khắc khó chịu nhất, đau đớn nhất, chúng ta mới tìm thấy cơ hội vĩ đại nhất để chuyển hóa bản thân. Chiến lược thứ hai, biến sự khó chịu thành nhiên liệu, hay nói cách khác là ôm lấy gian khó. Các triết gia khắc kỷ là những bậc thầy trong việc biến nghịch cảnh thành lợi thế. Họ tin rằng việc đối mặt trực diện với khó khăn không chỉ là cách để xây dựng tính cách, mà còn là con đường độc đạo để rèn luyện sự kiên cường, trí tuệ và sức mạnh nội tại. Hãy nghĩ về cơ bắp của bạn. Nếu bạn chỉ nằm ườn trên ghế sofa cả ngày, liệu cơ bắp có phát triển được không? Không, nó sẽ teo đi. Cơ bắp chỉ to lên, khỏe hơn khi nó gặp phải lực kháng cự, khi nó phải nâng những tạ sắt nặng trịch, khi các sợi cơ bị xé rách ra để rồi tái tạo lại mạnh mẽ hơn. Tâm trí và tính cách của chúng ta cũng vận hành y hệt như vậy. Hãy để tôi hỏi bạn một câu riêng tư nhé. Hãy nhớ lại một lần bạn cảm thấy thực sự không thoải mái, thực sự muốn bỏ cuộc. Có thể đó là khi bạn nhận một dự án quá sức ở công ty,
deadline dí sát gáy và bạn cảm thấy mình như kẻ bất tài. Có thể là khi bạn phải đối mặt với một cuộc trò chuyện khó khăn với người bạn đời, khi mà sự im lặng bao trùm nặng nề đến mức khó thở. Hoặc đơn giản là khi bạn đứng trước đám đông để thuyết trình, tim đập thình thịch, tay chân run rẩy, mồ hôi ướt đẫm lưng áo. Lúc đó, thật kinh khủng, đúng không? Cái phần còn trong bạn gào thét đòi bỏ cuộc, đòi quay đầu chạy trốn về cái hang an toàn ấm áp quen thuộc. Nhưng nếu bạn đã cắn răng chịu đựng, nếu bạn đã vượt qua được khoảnh khắc muốn buông xuôi đó, hãy nhìn lại xem bạn đã bước ra khỏi đó như thế nào. Bạn mạnh mẽ hơn, khôn ngoan hơn, và năng lực của bạn đã được nâng lên một tầm cao mới. Đó chính là tinh hoa của việc ôm lấy sự khó chịu mà chủ nghĩa khắc kỷ muốn truyền tải. Đừng nhìn những khoảnh khắc thử thách đó như những rào cản ngăn bước bạn, hãy nhìn chúng như những cơ hội ngàn vàng. Marcus Aurelius, hiện thân sống động của các nguyên tắc khắc kỷ, từng viết: vật cản đường đi giúp đường đi thêm một bước, những gì đứng chắn đường sẽ trở thành con đường. Ý của ông ở đây là gì? Là những chướng ngại vật không phải là thứ để chúng ta né tránh, chúng chính là nguyên liệu để chúng ta rèn luyện đức hạnh và phát triển. Ngọn lửa cháy to nhờ gió, gió càng mạnh lửa càng đượm. Nhưng làm thế nào để thực hành điều này giữa cuộc sống hiện đại đầy cám dỗ và tiện nghi này? Làm thế nào để chọn sự khó chịu khi mọi thứ xung quanh đều được thiết kế để nuông chiều sự lười biếng của chúng ta? Nó bắt đầu bằng một cú chuyển đổi trong nhận thức. Thay vì coi sự khó chịu là kẻ thù, hãy coi nó là một tín hiệu, một ngọn hải đăng dẫn lối đến sự phát triển. Hãy bước thẳng vào thử thách, nghiêng người về phía sự khó chịu và tự vấn. Điều này có thể làm mình mạnh mẽ hơn ở điểm nào? Và quan trọng hơn, đó là sự chuẩn bị và thực hành. Người khắc kỷ có một bài tập gọi là dự phòng tiêu cực, negative visualization. Họ tưởng tượng ra những kịch bản tồi tệ nhất để chuẩn bị tinh thần. Nhưng chúng ta có thể bắt đầu đơn giản hơn, tự nguyện tìm kiếm sự khó chịu. Nó có thể là việc tắm nước lạnh vào mỗi buổi sáng khi cơ thể bạn chỉ thèm nước ấm. Cái lạnh thấu xương đó sẽ đánh thức ý chí của bạn. Nó có thể là việc giơ tay phát biểu ý kiến trong cuộc họp, dù giọng bạn có thể run nhưng bạn vẫn nói. Nó có thể là việc bắt tay vào làm cái báo cáo mà bạn đã trì hoãn cả tuần nay. Những hành động nhỏ bé của việc tự làm khổ mình này sẽ xây dựng nên một lớp giáp kiên cường cho tâm hồn bạn. Để rồi, khi cuộc đời ném vào mặt bạn những tảng đá lớn hơn, bạn sẽ mỉm cười và nói, ta đã sẵn sàng. Chiến lược thứ 3, nghệ thuật của sự tách biệt, disengagement, xây dựng pháo đài nội tâm. Trong bối cảnh của chủ nghĩa khắc kỷ, sự tách biệt không có nghĩa là bạn quay lưng lại với thế giới, không phải là lên núi ở ẩn và chối bỏ trách nhiệm. Ngược lại, đó là việc tạo ra một không gian cho riêng mình, một cuộc rút lui về tinh thần để tìm lại sự sáng suốt, phối cảnh đúng đắn và sự bình an. Bạn hãy nhìn xem, chúng ta đang sống trong một thế giới ồn ào đến phát điên. Điện thoại reo, tin nhắn nổ liên tục, thông báo từ Facebook, Zalo, TikTok dồn dập như súng máy, deadline công việc, áp lực gia đình, những cuộc họp vô tận, tâm trí chúng ta bị xé nhỏ ra thành ngàn mảnh, năng lượng bị hút cạn kiệt bởi những thứ phù phiếm bên ngoài. Chúng ta bị cuốn vào cái vòng xoáy điên cuồng đó, sống như những con robot được lập trình sẵn, ăn vội, ngủ vội, yêu vội và dần dần đánh mất kết nối với chính bản thân mình, quên mất mình là ai, giá trị sống của mình là gì. Đây chính là lúc liệu pháp tách biệt của khắc kỷ cần được kê đơn. Đó là việc chủ động bước lùi lại, dù chỉ một khoảnh khắc, để kết nối lại với bản thể bên trong và nhìn cuộc đời bằng một đôi mắt tỉnh táo hơn. Vậy, các triết gia xưa đã làm điều này như thế nào? Họ cực kỳ coi trọng sự suy ngẫm và thiền định, dành thời gian mỗi ngày để soi chiếu lại suy nghĩ, hành động và phản ứng của mình. Marcus Aurelius, dù bận trăm công nghìn việc chiếu chính, vẫn dành những khoảng thời gian thiêng liêng để đối thoại với chính mình, viết vào cuốn nhật ký mà sau này trở thành tác phẩm suy ngẫm bất hủ. Chính thói quen này đã giúp ông giữ đôi chân trên mặt đất, giữ cái đầu lạnh và trái tim nóng, sống đúng với phẩm hạnh của mình giữa chốn cung đình đầy rẫy mưu mô và quyền lực. Vậy còn chúng ta, những con người hiện đại, làm sao để thực hành sự tách biệt này? Thực ra, nó đơn giản hơn bạn tưởng tượng rất nhiều. Bạn không cần phải bỏ nhà lên núi, cũng chẳng cần phải ngồi thiền hàng giờ đồng hồ như các bậc chân tu. Nó có thể bắt đầu bằng việc bạn dành ra vài phút mỗi ngày để ngồi yên lặng, chỉ vài phút thôi, có thể là vào buổi sáng sớm, khi cả thành phố còn đang ngái ngủ, khi tiếng còi xe chưa xé toạc không gian, hoặc là vào buổi tối muộn, khi mọi náo nhiệt đã lắng xuống. Trong khoảng thời gian quý giá đó, hãy tự soi chiếu lại ngày hôm nay của mình, xem lại những phản ứng của mình trước các sự kiện đã xảy ra, xem mình có đang sống đúng với những giá trị mình theo đuổi hay không. Hãy quan sát những suy nghĩ và cảm xúc đang chạy qua đầu bạn, như quan sát những đám mây trôi trên bầu trời. Đừng phán xét chúng, đừng dán nhãn đúng sai, chỉ đơn giản là nhìn thấy chúng để hiểu rõ hơn về động cơ và hành vi của chính mình. Một cách khác nữa để thực hành sự tách biệt, đó là tạo ra những khoảng nghỉ có chủ đích. Bạn hãy thử tưởng tượng thế này, giữa một ngày làm việc quay cuồng, thay vì lao từ đầu việc này sang đầu việc khác như một cỗ máy không phanh, bạn hãy dừng lại, dừng hẳn lại, hít một hơi thật sâu và trọn vẹn. Đó có thể là khoảnh khắc bạn nhâm nhi ly cà phê, cảm nhận vị đắng và hương thơm lan tỏa trong khoang miệng thay vì vừa uống vừa lướt mạng xã hội.
Đó có thể là vài phút đi bộ ngắn để đầu óc được giải phóng. Những khoảng nghỉ này giống như những ốc đảo xanh mát giữa sa mạc khô cằn của áp lực, giúp phá vỡ cái vòng luẩn quẩn của sự bận rộn vô thức. Và hãy nhớ kỹ điều này, thực hành sự tách biệt không có nghĩa là bạn trở nên vô tâm hay thiếu trách nhiệm với những người xung quanh. Ngược lại, hoàn toàn ngược lại, chính nhờ việc lùi lại một bước để sạc đầy năng lượng tinh thần, bạn mới có thể quay lại và hiện diện một cách trọn vẹn nhất, sâu sắc nhất và ý nghĩa nhất với những người mình yêu thương. Chiến lược thứ tư, học tập suốt đời, nuôi dưỡng ngọn lửa tò mò. Chủ nghĩa khắc kỷ khuyến khích chúng ta nhìn nhận việc học không chỉ là nhồi nhét kiến thức vào đầu để đi thi hay để kiếm tiền, mà là một hành trình liên tục để làm giàu tâm hồn, để tôn vinh trí tuệ và hiểu sâu hơn về thế giới cũng như bản thân mình. Với các triết gia khắc kỷ, mỗi trải nghiệm, mỗi cuộc gặp gỡ, thậm chí là mỗi thất bại ê chề đều mang trong nó một bài học quý giá, và chính nhờ những bài học đó, chúng ta trở nên khôn ngoan hơn, kiên cường hơn và sống hòa hợp hơn với bản chất thật của mình. Nhưng hãy nhìn lại thực tế của chúng ta ngày nay. Có bao giờ bạn cảm thấy mình đang bị chững lại không? Cái cảm giác ngày nào cũng như ngày nào, sáng cắp ô đi tối cắp ô về, kiến thức thì mai một, kỹ năng thì cũ kỹ, và sự tò mò về thế giới dường như đã chết lâm sàng từ lúc nào không hay. Chúng ta lướt qua hàng ngàn thông tin mỗi ngày trên mạng, nhưng lại chẳng đọng lại được gì trong đầu ngoài sự mệt mỏi và trống rỗng. Để phá vỡ sự bế tắc này, chúng ta cần kích hoạt lại sự tò mò nguyên thủy, cái loại tò mò háo hức mà một đứa trẻ nhìn thấy thế giới lần đầu tiên. Hãy đặt câu hỏi cho mọi thứ, hãy khao khát được hiểu biết sâu hơn, chứ không chỉ hời hợt trên bề mặt. Nhưng chỉ tò mò thôi thì chưa đủ, bạn cần phải có sự chủ đích. Hãy nghiêm túc dành thời gian cho việc đọc, cho việc suy ngẫm, cho những cuộc trò chuyện sâu sắc với những người có tư duy. Hãy học một kỹ năng mới, dù là nhỏ nhất. Hãy trở thành một người học trò vĩnh cửu của cuộc đời, bất kể bạn đang ở độ tuổi nào hay địa vị nào. Khi bạn cam kết học tập suốt đời, bạn đang gửi đi một thông điệp mạnh mẽ rằng tôi chưa bao giờ là một sản phẩm hoàn thiện, tôi vẫn đang lớn lên, đang tiến hóa và đang mở rộng đường chân trời của mình. Vậy làm thế nào để giữ cho ngọn lửa này luôn cháy? Hãy đa dạng hóa nguồn tri thức của bạn, đừng chỉ đọc sách, hãy nghe những bài chia sẻ âm thanh chất lượng, tham gia các buổi hội thảo, đi du lịch đến những vùng đất lạ, thử những sở thích mới và quan trọng nhất, hãy dũng cảm trò chuyện với những người có quan điểm trái ngược với bạn. Đồng thời, hãy áp dụng kỹ thuật tự kiểm tra của người khắc kỷ, thường xuyên xem xét lại những giả định của mình, những niềm tin cũ kỹ. Việc tự vấn này sẽ dẫn bạn đến những sự thật sâu sắc mà không trường lớp nào dạy được. Và đừng quên, hành trình này không đơn độc, hãy chia sẻ những gì bạn học được, tham gia vào các cuộc đối thoại, vì khi bạn dạy lại cho người khác, chính là lúc bạn hiểu vấn đề sâu sắc nhất. Chiến lược thứ 5, lòng biết ơn, vũ khí chống lại sự bất mãn. Các triết gia khắc kỷ thấu hiểu một sự thật phũ phàng. Cuộc đời không bao giờ diễn ra theo ý muốn của chúng ta 100%, có thăng có trầm, có niềm vui tột đỉnh và cũng có những nỗi buồn thấu tim gan, có được và có mất. Nhưng xuyên suốt tất cả những biến cố đó, lòng biết ơn chính là cái neo giữ chúng ta lại, giúp chúng ta tập trung vào sự trù phú thay vì sự thiếu thốn, vào bài học thay vì nỗi thất vọng và vào cơ hội thay vì chướng ngại vật. Nhưng thú thật đi, làm sao để biết ơn khi mà mở mắt ra là thấy hóa đơn tiền điện, tiền nhà, khi mà lướt mạng xã hội thấy bạn bè ai cũng thành công, giàu có, đi xe sang, ở nhà đẹp, còn mình thì vẫn loay hoay với cơm áo gạo tiền. Sự so sánh đó, sự ghen tị ngầm đó, nó gặm nhấm tâm hồn chúng ta mỗi ngày. Để nuôi dưỡng lòng biết ơn giữa cái thế giới đầy áp lực này, chúng ta cần bắt đầu bằng chánh niệm, bằng việc trân trọng những gì đang hiện diện ngay lúc này. Hãy thức dậy mỗi sáng và nhận ra rằng việc mình còn được hít thở, còn được nhìn thấy ánh mặt trời, còn có khả năng suy nghĩ, cảm nhận và yêu thương. Đó đã là một phép màu vĩ đại mà không phải ai cũng có được. Lòng biết ơn trong triết học khắc kỷ còn đi xa hơn thế. Nó đòi hỏi một sự chuyển đổi góc nhìn triệt để, biết ơn cả những nghịch cảnh. Nghe có vẻ điên rồ đúng không? Tại sao phải biết ơn những khó khăn? Bởi vì chính chúng là người thầy nghiêm khắc nhất tôi luyện nên bản lĩnh của bạn. Marcus Aurelius từng khuyến khích chúng ta xem mỗi ngày là một món quà, một cơ hội để sống đúng với giá trị của mình, một bài tập thực tế mà bạn có thể làm ngay. Viết nhật ký biết ơn, đừng nghĩ nó xến xúa, hãy thử viết xuống 3 điều bạn cảm thấy biết ơn mỗi ngày. Nó có thể là những điều to tát, nhưng cũng có thể chỉ là một nụ cười của người lạ, một bữa cơm ngon hay một buổi chiều hoàng hôn rực rỡ. Hành động này sẽ lập trình lại não bộ của bạn, giúp bạn nhạy bén hơn với những điều tích cực. Tuy nhiên, hãy nhớ kỹ, lòng biết ơn không phải là liều thuốc tê để bạn lờ đi những bất công hay khó khăn của cuộc sống, không phải là sự tự mãn hay thụ động, mà là việc tìm ra điểm cân bằng, thừa nhận cái xấu nhưng chọn tập trung vào cái tốt để nuôi dưỡng tinh thần, từ đó có thêm sức mạnh để chiến đấu tiếp. Chiến lược thứ 6, quan sát trong chánh niệm mindful observation. Khi chúng ta thực sự quan sát một cách chú tâm, đó không chỉ là nhìn mà là một bài tập sâu sắc để kết nối với thế giới và tìm thấy sự tĩnh lặng bên trong. Nhưng quan sát trong chánh niệm rốt cuộc là gì? Đó là việc bạn đắm mình hoàn toàn vào giây phút hiện tại,
huy động mọi giác quan để cảm nhận từng chi tiết nhỏ nhất của môi trường xung quanh. Nó trái ngược hoàn toàn với chế độ lái xe tự động mà chúng ta vẫn thường sống. Hãy nhớ lại xem, đã bao nhiêu lần bạn lái xe từ nhà đến cơ quan mà không hề nhớ mình đã đi qua những đâu, đã nhìn thấy những gì. Chúng ta đi qua cuộc đời như những bóng ma, lướt qua mọi thứ mà không thực sự thấy bất cứ điều gì. Người Khắc Kỷ tin rằng bằng cách hòa mình vào hiện tại, chúng ta có thể thấu hiểu bản chất của cuộc sống, thấy được vẻ đẹp, sự mong manh và tính liên kết của vạn vật. Cách thực hành điều này dễ tiếp cận hơn bạn nghĩ nhiều. Lần tới khi bạn nhìn thấy một chiếc lá rơi, đừng chỉ lướt qua, hãy dừng lại quan sát cách nó trao liệng trong gió, nhìn màu sắc, đường gân trên lá. Hay khi bạn nói chuyện với một người, hãy thực sự nhìn vào mắt họ, quan sát biểu cảm, lắng nghe từng tông giọng thay vì vừa nghe, vừa nghĩ xem tối nay ăn gì. Và quan trọng hơn cả quan sát thế giới bên ngoài là quan sát thế giới bên trong. Hãy tập thói quen nhìn vào suy nghĩ và cảm xúc của mình như một người đứng bên ngoài. Sự quan sát nội tâm này sẽ mang lại sự tự nhận thức sâu sắc, giúp bạn không bị cảm xúc cuốn trôi mỗi khi có biến cố. Tôi có một thử thách nhỏ cho bạn. Lần tới khi đi dạo, hãy cố gắng tìm ra 5 thứ mà bạn chưa từng để ý trước đây trên con đường quen thuộc đó. Có thể là một họa tiết trên tòa nhà, một loài hoa dại ven đường, hay cách ánh nắng chiếu xuyên qua kẽ lá. Bài tập nhỏ này sẽ đánh thức sự tò mò và niềm vui sống đang ngủ quên trong bạn. Đồng thời, việc quan sát sự thay đổi liên tục của môi trường, xuân qua hè tới, hoa nở rồi tàn, sẽ nhắc nhở chúng ta về sự vô thường của vạn vật. Kể cả những rắc rối hiện tại của bạn cũng sẽ qua thôi. Điều này nuôi dưỡng một sự bình thản kỳ lạ trước những biến động của đời người. Chiến lược thứ 7, nghệ thuật lắng nghe chủ động. Trong một thế giới mà ai cũng muốn gào lên để được chú ý, ai cũng muốn tranh nói, tranh phần thắng, thì khả năng thực sự lắng nghe người khác, lắng nghe chính mình và lắng nghe thế giới trở thành một kho báu hiếm có. Lắng nghe chủ động không chỉ là một kỹ năng giao tiếp, đó là một cách sống, một sự hiện diện trọn vẹn. Đó là việc bạn nghe không chỉ bằng tai mà bằng cả trái tim và khối óc, với ý định thực sự muốn hiểu và kết nối, chứ không phải nghe để đối đáp, để phản bác. Trong triết học Khắc Kỷ, đây là cách thực hành sự thấu cảm, kiên nhẫn và tôn trọng. Nhưng làm sao để luyện được tuyệt kỹ này giữa cái chợ đời ồn ào này? Đầu tiên, nó bắt đầu bằng sự chủ đích. Bạn phải ra quyết định một cách có ý thức rằng tôi sẽ dành trọn vẹn sự chú ý cho con người này. Ngay lúc này, hãy gạt bỏ ý định chuẩn bị câu trả lời trong đầu khi người kia còn chưa nói dứt câu. Hãy tạo ra một không gian an toàn để người đối diện cảm thấy họ được nhìn thấy, được lắng nghe và được trân trọng. Bạn không chỉ nghe từ ngữ mà hãy quan sát cả những điều không nói ra. Ánh mắt lảng tránh, đôi tay bồn chồn, giọng nói run rẩy. Tất cả những manh mối đó kể cho bạn nghe một câu chuyện chân thực hơn nhiều so với lời nói đầu môi. Và đừng quên, lắng nghe chủ động còn áp dụng cho mối quan hệ với chính bản thân bạn. Cảm ơn sự kiên nhẫn của bạn. Đây là mảnh ghép cuối cùng để hoàn thiện bức tranh trí tuệ này. Đã bao giờ bạn tự hỏi tại sao mình lại cảm thấy bồn chồn, lo lắng hay giận dữ chưa? Hay bạn thường lờ đi những tín hiệu từ trực giác để chạy theo đám đông? Bằng cách lắng nghe một cách chú tâm vào những suy nghĩ, cảm xúc và trực giác của mình, bạn sẽ thu được những hiểu biết vô giá về động cơ của bản thân, xác định được đâu là giá trị cốt lõi và định hướng con đường đi của mình với sự rõ ràng và mục đích cụ thể hơn. Hơn thế nữa, thực hành lắng nghe chủ động có thể biến đổi hoàn toàn các mối quan hệ của bạn, xây dựng niềm tin và sự tôn trọng lẫn nhau. Nó khuyến khích sự cởi mở, giảm thiểu những hiểu lầm không đáng có và thúc đẩy một sự thấu hiểu chân thành giữa người với người. Vì vậy, tôi mời bạn hãy ôm lấy thực hành lắng nghe chủ động trong cuộc sống hàng ngày, dù là khi trò chuyện với một người bạn, hợp tác với đồng nghiệp hay trong những phút giây tự vấn lương tâm. Hãy cố gắng lắng nghe với sự chủ đích, sự thấu cảm và sự cởi mở. Hãy nhớ rằng, mỗi người bạn gặp đều mang trong mình một câu chuyện, một bài học và một góc nhìn để chia sẻ. Bằng cách lắng nghe, bạn tôn vinh nhân tính của họ, làm giàu cuộc sống của chính mình và củng cố sợi dây liên kết của sự tồn tại chung này. Chiến lược thứ 8, tìm kiếm sự tĩnh lặng, nuôi dưỡng khoảng lặng bên trong. Đây không chỉ đơn thuần là việc trốn khỏi tiếng ồn xe cộ hay tiếng nhạc sập sình, mà là việc vun đắp một sự yên tĩnh trong tâm hồn. Một sự tĩnh tại của tâm trí cho phép chúng ta suy nghĩ thấu đáo hơn, cảm nhận sâu sắc hơn và sống có chủ đích hơn. Các triết gia Khắc Kỷ thực hành điều này thông qua sự chiêm nghiệm, sử dụng sự im lặng như một công cụ để kết nối với trí tuệ nội tại và với trật tự tự nhiên của vũ trụ. Nhưng trong đời sống hiện đại của chúng ta, làm sao để tìm thấy thứ xa xỉ mang tên sự tĩnh lặng này? Nó có vẻ là một nhiệm vụ bất khả thi, nhất là khi chúng ta đang gánh trên vai hàng tá trách nhiệm và sự kết nối trực tuyến liên tục 24/7. Nhưng vẻ đẹp của việc tìm kiếm sự tĩnh lặng nằm ở chỗ, nó không đòi hỏi bạn phải thay đổi lối sống một cách cực đoan. Thay vào đó, nó nằm ở việc tìm ra những khoảnh khắc tĩnh lặng nhỏ bé nhưng đầy chú ý trong thói quen hàng ngày. Bạn có thể bắt đầu bằng việc tạo ra những nghi thức nhỏ mời gọi sự tĩnh lặng vào cuộc đời mình, có thể là vài phút thiền định vào buổi sáng sớm, một cuộc đi bộ lặng lẽ giữa thiên nhiên, hay đơn giản là tắt hết mọi thiết bị điện tử trong một khoảng thời gian nhất định mỗi ngày.
Những thực hành này cho phép bạn ngắt kết nối khỏi những huyên náo và phiền nhiễu của thế giới bên ngoài, để quay về điều chỉnh tần số với những suy nghĩ và cảm giác của chính mình. Nhưng tìm kiếm sự tĩnh lặng không chỉ là sự yên tĩnh về mặt vật lý, mà quan trọng hơn là làm im bặt những tiếng ồn bên trong đầu óc. Đó là dòng chảy không ngừng của những suy nghĩ lo âu, những toan tính vụn vặt và đống rác rưởi tinh thần đang chiếm đóng tâm trí chúng ta. Đây chính là lúc chánh niệm khắc kỷ phát huy tác dụng, quan sát suy nghĩ mà không bám chấp, để chúng trôi qua mà không bị cuốn vào câu chuyện của chúng. Bằng cách đó, chúng ta có thể tìm thấy một cảm giác bình an và sáng suốt, ngay cả khi đang đứng giữa một thế giới ồn ào hỗn loạn. Hơn nữa, khi chúng ta thoải mái với sự tĩnh lặng, chúng ta sẽ lắng nghe chăm chú hơn, phản hồi thấu đáo hơn và tương tác ý nghĩa hơn. Chúng ta học cách trân trọng những khoảng nghỉ, những lời chưa nói và khoảng không giữa những âm thanh, khám phá ra một chiều kích mới của sự kết nối và thấu hiểu. Trong thời đại của chúng ta, tìm kiếm sự tĩnh lặng có thể coi là một hành động tự chăm sóc bản thân triệt để và là một cuộc nổi loạn chống lại những đòi hỏi không ngừng của một thế giới đầy rẫy sự xao nhãng. Chiến lược thứ 9, tương tác đa chiều, phá vỡ bức tường định kiến. Người khắc kỷ hiểu rất rõ giá trị của việc giao thiệp với nhiều loại người khác nhau. Họ tin rằng trí tuệ có thể được tìm thấy ở bất cứ đâu, từ khu chợ ồn ào của những người lao động chân tay cho đến trường học của các triết gia, và việc tương tác với một phổ rộng các cá nhân sẽ làm sâu sắc thêm sự hiểu biết của họ về thế giới và bản chất con người. Bằng cách chủ động tìm kiếm và đón nhận những tương tác đa dạng này, chúng ta không chỉ thu thập những ý kiến khác nhau, mà chúng ta đang thách thức chính những góc nhìn của mình, phá vỡ những định kiến hẹp hòi và khám phá ra những sợi dây nhân tính chung liên kết tất cả chúng ta. Vậy làm sao để đưa thực hành này vào cuộc sống hiện đại, nơi mà các thuật toán mạng xã hội đang nhốt chúng ta vào những buồng vang, echo chambers, nơi ta chỉ nghe thấy những gì ta muốn nghe? Đầu tiên, hãy giữ một tâm thế cởi mở và tò mò. Khi bạn gặp ai đó có xuất thân hoặc quan điểm khác biệt, hãy coi đó là một cơ hội để học hỏi và phát triển, thay vì xem đó là một rào cản hay một kẻ thù cần bị đánh bại. Hãy đặt câu hỏi, hãy lắng nghe chân thành và cố gắng hiểu trải nghiệm cũng như góc nhìn của họ, ngay cả khi chúng trái ngược hoàn toàn với bạn. Nhưng ôm lấy sự tương tác đa chiều còn đi xa hơn việc chỉ trò chuyện. Nó là việc đắm mình vào những môi trường và tình huống khác lạ. Đó có thể là tham gia các sự kiện văn hóa, đọc sách của những tác giả từ khắp nơi trên thế giới, đi du lịch đến những vùng đất mới, hay đơn giản là khám phá một khu phố lạ ngay trong thành phố của bạn. Mỗi trải nghiệm này đều mở rộng đường chân trời, làm sâu sắc thêm lòng trắc ẩn và làm giàu vốn hiểu biết của chúng ta về thế giới. Và đừng quên, điều này cũng đồng nghĩa với việc đối mặt với sự không thoải mái và những định kiến của chính mình. Nó đòi hỏi sự dũng cảm để bước ra khỏi vùng an toàn và dấn thân vào những ý tưởng, niềm tin thách thức cái tôi của bạn. Chính ở nơi đó, sự trưởng thành thực sự mới diễn ra, nơi chúng ta học cách điều hướng sự phức tạp, chấp nhận sự mơ hồ và nuôi dưỡng một cái nhìn đa chiều, sâu sắc hơn về cuộc đời. Chiến lược thứ 10, nuôi dưỡng sự tò mò thay vì phán xét. Khi chúng ta tiếp cận cuộc sống với một tâm trí tò mò, chúng ta ít có khả năng rơi vào cái bẫy của tư duy cứng nhắc hay những phán xét vội vã. Chúng ta trở nên cởi mở hơn với những trải nghiệm mới, sẵn sàng thách thức những giả định của mình và khéo léo hơn trong việc chèo lái qua những phức tạp của thế giới. Nhưng làm sao để nuôi dưỡng sự tò mò này, đặc biệt là khi phán xét dường như là chế độ mặc định của con người? Thấy một người đi xe ẩu, ta phán xét họ vô ý thức. Thấy một đồng nghiệp về sớm, ta phán xét họ lười biếng. Sự phán xét đến quá nhanh, quá dễ dàng. Để thay đổi, nó bắt đầu bằng sự nhận thức. Hãy chú ý đến khoảnh khắc bạn chuẩn bị đưa ra một phán xét nhanh chóng, và hãy tạm dừng, hãy tự hỏi mình, có cách nào khác để nhìn nhận việc này không? Mình đang bỏ lỡ điều gì? Mình có thể học được gì từ tình huống này? Chỉ một hành động đặt câu hỏi đơn giản đó thôi cũng có thể thay đổi hoàn toàn góc nhìn của bạn và mở ra một không gian cho sự tò mò nảy mầm. Có thể người đi xe ẩu kia đang có người thân cấp cứu, có thể người đồng nghiệp về sớm là để chăm sóc con ốm. Khi chuyển từ phán xét sang tò mò, sự bực dọc biến mất, nhường chỗ cho sự thấu cảm. Nuôi dưỡng sự tò mò còn là việc chủ động tìm kiếm những điều mới mẻ. Hãy thử một món ăn lạ, cầm lên một cuốn sách về chủ đề bạn chẳng biết chút gì, hay bắt chuyện với một người lạ. Những hành động này làm giàu cuộc sống của bạn theo những cách không ngờ tới. Và đây là cái nèo vững chắc của chủ nghĩa khắc kỷ. Họ tin rằng mọi trải nghiệm, dù tốt hay xấu, đều mang lại cơ hội học hỏi bằng cách nuôi dưỡng sự tò mò. Chúng ta đồng điệu với triết lý này, nhìn cuộc đời như một lớp học vô tận, nơi mỗi khoảnh khắc đều là một người thầy nếu chúng ta chịu chú ý. Nhưng còn khi sự tò mò dẫn chúng ta đến những sự thật đau lòng hay khó chịu thì sao? Đó cũng là một phần của quá trình. Sự tò mò không phải là đi tìm những câu trả lời dễ nghe hay thoải mái, mà là đi sâu hơn, đặt những câu hỏi hóc búa hơn và sẵn sàng đón nhận bất cứ câu trả lời nào. Nó là việc phát triển bản lĩnh để đối diện với sự thật, học từ nó và dùng kiến thức đó để lớn lên. Vì vậy, tôi khuyến khích bạn hãy ôm lấy sự tò mò như một lẽ sống. Hãy để nó dẫn dắt những tương tác, việc học tập và con đường khám phá bản thân của bạn. Hãy ăn mừng những câu hỏi, hãy tận hưởng hành trình tìm kiếm câu trả lời, và hãy nhớ rằng trong mỗi khoảnh khắc của sự không biết, của sự băn khoăn, của sự tìm tòi,
đều chứa đựng tiềm năng cho sự phát triển, sự thấu hiểu và một kết nối sâu sắc hơn với thế giới quanh ta. Khi chúng ta khép lại hành trình hôm nay đi sâu vào trái tim của chủ nghĩa khắc kỷ, tôi muốn để lại cho bạn một suy ngẫm cuối cùng. Hãy ôm lấy sự tò mò, ôm lấy việc học hỏi và ôm lấy mọi khía cạnh của cuộc sống kỳ diệu này với một trái tim mở và một tâm trí mở. Bằng cách nuôi dưỡng sự tò mò thay vì phán xét, chúng ta không chỉ tồn tại, mà chúng ta đang sống rực rỡ, chúng ta phát triển và kết nối sâu sắc với thế giới và những người xung quanh. Nếu bạn khao khát tiếp tục con đường phát triển và khám phá này, đừng ngần ngại kiểm tra những video đề xuất đang hiện trên màn hình. Hãy lặn sâu hơn, khám phá xa hơn và tiếp tục nuôi dưỡng tinh thần tò mò tuyệt đẹp bên trong bạn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi tại Nhịp Sống Khắc Kỷ. Sự hiện diện và tương tác của bạn biến cộng đồng này thành một ngọn hải đăng của trí tuệ và sự tự soi chiếu. Cho đến lần gặp tiếp theo, hãy sống tốt, hãy luôn tò mò và trân trọng những trí tuệ mà chủ nghĩa khắc kỷ mang lại cho cuộc đời chúng ta.